8 thứ này không tốt cho phổi. Một trong những cách được xem là quan trọng nhất để bảo vệ sức khỏe phổi là tránh xa các loại thực phẩm có hại. Dưới đây là 8 thứ không tốt cho phổi chúng ta cần nên tránh. Thứ nhất, thuốc lá. Thuốc lá chứa hàm lượng lớn nicotine và các chất kích thích, gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe và được xem là nguyên nhân hàng đầu khiến phổi bị tổn thương, cũng như gây nên bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính. Các chất độc hại có trong khói thuốc lá cũng sẽ khiến cho người hút dễ nhiễm các loại virus, vi khuẩn, dễ mắc bệnh lao phổi và ung thư phổi. Vì vậy, chúng ta cần nên tránh hút thuốc lá để bảo vệ phổi. Tránh hút thuốc lá cũng là cách để bảo vệ những người ở xung quanh, bởi lượng khói độc hại người hút thải ra cao gấp 5 lần lượng khói hít vào. Khói thuốc lá có tác động xấu đến các cơ quan sinh sản, làm tăng nguy cơ ung thư vú và đẻ non ở phụ nữ, làm tăng nguy cơ mắc bệnh ung thư phổi lên 30%, bệnh tim mạch vành lên 25%. Đặc biệt, làm tăng tỷ lệ viêm phế quản, viêm phổi và hen suyễn ở trẻ em và người lớn tuổi. Thứ hai, thực phẩm chứa nhiều muối. Đây là nhóm thực phẩm khiến các triệu chứng bệnh lý liên quan đến phổi dễ trở nên nghiêm trọng hơn, như viêm họng, khó thở, hen suyễn. Và khi ăn thức ăn quá mặn, cơ thể cũng sẽ có xu hướng nạp nhiều nước, gây ra những vấn đề khó khăn, rắc rối cho quá trình hô hấp. Những người có thói quen ăn mặn, ăn nhiều muối thường sẽ dễ bị viêm phế quản, tổn thương phổi, bị tăng huyết áp và dễ bị suy thận. Cho nên để bảo vệ phổi, chúng ta cần hạn chế ăn những món ăn có nhiều muối, tránh xa các loại thực phẩm chế biến sẵn và thức ăn nhanh. Thứ ba, thức ăn có vị cay. Nhắc tới vị cay, có lẽ chúng ta sẽ nghĩ ngay tới ớt. Tuy nhiên, thực phẩm cay không chỉ có ớt mà còn có gừng, tỏi, tiêu, mù tạt và các loại gia vị có thành phần gây kích ứng mạnh. Chúng dễ làm tăng cảm giác ho, sặc, tức ngực, viêm đường thở, thở khò khè, làm ảnh hưởng đến phổi. Ăn quá nhiều những loại đồ ăn này cũng sẽ sinh ra nóng trong người, bốc hỏa, làm ảnh hưởng đến khí phổi, gây hại cho phổi. Ngoài ra, còn làm tổn thương lớp niêm mạc dạ dày, gây ra bệnh viêm loét dạ dày, tá tràng và cả đại tràng. Thứ tư, thức ăn chiên xào nhiều dầu mỡ. Các món ăn sử dụng phương thức chiên hay xào chứa nhiều dầu mỡ. Khi chúng ta ăn vào sẽ không tốt cho cơ thể, nhất là nó sẽ khiến cho hệ hô hấp bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Vì dầu mỡ dính ở thành cổ họng, gây cản trở hô hấp, gây tăng tiết dịch nhầy ở cổ họng, gây ra viêm họng và các cơn ho kéo dài. Quá trình ho và tăng tiết dịch nhầy sẽ tạo ra tình trạng đờm chặn đường thở, làm khó thở, làm tổn thương phổi do bị thiếu oxy. Thứ năm, thức uống lạnh. Khi thời tiết nóng bức, chúng ta thường tìm đến những loại thức uống lạnh để giải nhiệt cho cơ thể. Thế nhưng, thường xuyên uống thức uống lạnh là không có lợi cho dạ dày mà cũng sẽ gây hại phổi nữa. Vì uống đồ lạnh sẽ khiến phế khí bị thiếu hụt, làm giảm các chức năng của phổi. Chúng ta cũng thường nghe nói phổi sợ lạnh và sợ sầu. Ngoài việc uống thức uống lạnh không tốt cho phổi, thì tâm trạng buồn phiền, sầu não cũng có thể làm tổn thương phổi và ảnh hưởng đến sức khỏe thể chất. Thế nên, để giúp cho phổi luôn được khỏe mạnh, chúng ta cần hạn chế các loại đồ uống lạnh, giữ ấm cho niêm mạc mũi họng
và niêm mạc khí quản. Đặc biệt, phải biết giữ cho tâm trạng mình luôn được vui tươi, thoải mái, học cách loại bỏ những lo lắng, muộn phiền trong cuộc sống mỗi ngày. Thứ 6. Trà và cà phê đậm đặc. Dù chứa nhiều hoạt chất chống viêm, chống oxy hóa có lợi cho sức khỏe, nhưng trà và cà phê lại là những thuốc uống không được khuyến khích uống đậm đặc. Bởi vì uống trà và cà phê đậm đặc có thể khiến tăng nhịp tim, đánh trống ngực, thở nhanh, gây mệt tim, mệt phổi và khiến huyết áp tăng cao. Đồng thời, chất kích thích caffeine có trong trà và cà phê cũng sẽ khiến cho não và hệ thần kinh trung ương quá tỉnh táo, quá hưng phấn, có thể sẽ gây ra chứng mất ngủ và một số tác dụng không mong muốn như rối loạn dạ dày, ợ nóng, bồn chồn, lo âu, căng thẳng. Thứ 7. Tinh bột đã qua chế biến. Các loại thực phẩm chứa tinh bột đã qua chế biến như bánh mì trắng, mì ống, các loại bún hoặc những thứ chứa tinh bột và đường đã qua tinh chế có thể góp phần làm suy giảm sức khỏe phổi. Vì những thực phẩm này gây viêm và có thể gây khó thở, làm ảnh hưởng đến phổi và hệ hô hấp. Bên cạnh đó, nó cũng có thể làm ảnh hưởng không tốt đến nội tiết và hệ miễn dịch của cơ thể. Thứ 8. Thủy hải sản. Các loại thủy hải sản như cá, tôm, cua, bạch tuộc, v.v. không phải là thực phẩm tốt để nuôi dưỡng và bảo vệ phổi khỏe mạnh. Vì hải sản là thức ăn tanh và lạnh, nếu ăn thường xuyên sẽ kích thích cơ thể tiết ra nhiều đờm. Khi đờm ngày càng nhiều và đặc lại sẽ gây khó khăn trong việc hô hấp, làm tổn thương phổi, khí quản và phế quản. Do đó, vào những lúc tiết trời trở lạnh hay khi phổi của chúng ta đang có vấn đề, tốt nhất là nên tránh xa thủy hải sản, các loại thức ăn có mùi tanh, đồ đông lạnh để tránh gây hại cho phổi.